lời gửi gắm đến Lộ Lộ là bởi vì á vậy nè, mình là bạn thân với nhau đúng không Lộ? Trời ơi mày dạch mặt tao mà vô dây luôn. Ờ vừa phải thôi. Trời đất ơi bà con của bác biết không, nó vừa lủi cái mặt lại thôi. Trời ơi cái mặt như bà điên. Cái kêu qua thích lấy quê Hoàng Hải lên hát. Trời ơi lên cái mặt y như nguyên cái này như cái phim trường của tôi vậy. Tôi tự diễn, tôi tự minh họa, tự ca, không hiểu trời chăng hết. Tập ở nhà thì kêu ừ lên đây hát chích đoạn nghe Hải. Vừa lên hát chích đoạn nghe Hải. Vừa lên thôi sân khấu nè mày tự hát đi, tao đi vô tao thay đồ. Để tao ra tao hát với mẹ tao. Trời ơi vừa phải thôi chứ. Trời ơi tên hàng mẹ tên hàng mẹ tên hàng. Cô Hoàng Hải tự nhiên cái có mẹ tên hàng. Cái nó bỏ rơi Hoàng Hải luôn, kêu hát một mình luôn đi. Vừa phải thôi chứ em. Dạ thưa cha, con giờ đây con đứng hát với cha này cha. Trời bây giờ tôi không hát luôn đó là mày tôi. Tao may không kịp cái áo bà ba, tao sọt áo của bà ba của con tao, tao mặc luôn này thấy không. Vừa phải tôi chặt chém con ta vừa vừa thôi chứ. Kêu tao lại mặc áo vest rồi đi Hải vô mặc áo bà ba. Mang đôi guốc tắc cử đã biết người ta không cao rồi. Dạ thưa cha, đôi guốc bữa nay ngày hôm qua con chặt chân rồi cha. Bữa nay con mang có 5 phân hà. Cho vừa lắm à. Lần trước mong tất 7, lần này mang 5 phân. Mấy mốt là đi chân không chẹp bẹp mang dép lào luôn đi cho vừa lòng. Thượng cái cà kheo ra cho chế liền, nó chặt thằng này thiệt chết rồi. Rồi đi và sau đây chúng tôi định được yêu nhau. Được yêu nhau à? Ừ. Hai đứa mình yêu nhau. Anh Hải Lộ. Mọi người hát là mang tên Chợ Mới của tác giả Trọng Nguyễn. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Ở nơi đó tôi có một người thương. Rồi ai dám thương cái con này không? Rồi ai dám thương con này giơ tay lên đi. Ai dám thương con này tôi gả liền luôn á. Trời ơi quá trời luôn kìa quăng đi. Em hát tiếp đi cha con minh họa nè. Cứ chiều chiều nàng ra sông giặt tới bà ca kìa giặt hoài đi. Cha bờ sông như hè mưa đôi, mang áo cưới cho anh mình. Mà lòng em thương người ơi, con nước thôi xuôi dòng sông lưng lừng. Đứng đây đi anh, đứng đây đi, tôi nhắc cầu ở đây. Ra bờ sông mạnh hèn với em mai mốt. Trầu, nhờ người sẽ duy tình em chớ nên lo buồn, anh đã đưa cùng mẹ cha. Duyên chúng ta một đời như nước trên dòng đầy dấu. À, mấy anh mấy chị mấy cô mấy chị ở đây biết không, tụi em á yêu nhau. Có yêu không biết nữa. Không mày ngồi ở đây, bà ngồi ở đây, tôi ngồi bên đây cho. Tôi hát yêu nhau yêu, mà tôi yêu thiệt mà. Chứ yêu mà ngồi chung tôi hát không có được. Tôi yêu nhau 6 năm rồi mà chưa có thành chồng thành vợ. Ai biết làm ăn gì trơn, mình ra không thành chồng thành vợ. Cha thì gật đầu. Ờ. Còn mẹ quay ngang hết rồi mẹ bảo. Hỏi mẹ bảo sao? Mẹ hỏi như vậy nè, để làm con có giống không nha. Cây thật tâm có tánh cọc cằn, sợ sau này dễ rồi cây nó ăn hiếp con Lộ đó. Vậy thôi nên bà cứ dùng dần chứ chịu cho hai đứa cùng nhau kết nghĩa châu. Làng xóm bàn tới rồi bàn lui, anh buồn biết ta buồn. Không có lớn tầm quân gì đó, sao anh không cho em biết? Anh sợ cái lắc đầu và một tiếng không, rồi cứ ngó mong nói chuyện lòng vòng chỉ gợi buồn cho người đi kẻ ơi.
Chị, mấy hôm nay á, em nghe tin Liên anh đi bộ đội. Rồi sao? Em chạy xuống Lâu Xuyên. Em chạy sao? Rồi chạy qua Chợ Lớn. Chạy sao? Mua đồ về em ăn mừng đó anh. Làm cho tôi làm cho bà nha. Bà làm đàn ông luôn đi. Anh à, vậy, kép hả kép hả? Anh vẫn nhớ em, dù chúng mình chưa hẹn. Anh sửa cái tính cọc cằn để mẹ quý em yêu. Đàn ông mới tóc đêm qua Phà Cần Thơ, nhìn theo con nước lớn, có dòng nước nào về chợ mới thăm em. Anh ơi, ơi dòng sông mà nước đi nơi nào, có về quê em kẻ là không đôi điều rằng em nhớ thương anh nhiều. Thôi giả tỷ giờ mình không thuộc thì mình nghỉ hát luôn đi. Để ta hát mình chứ cái kiểu gì đâu mà hát nát nguyên cái bài con người ta vậy. Anh ơi, rồi gặp anh ba, anh bảo. Anh bảo sao? Anh bảo vậy nè. Cái gì nhá? Nhờ đi bộ đội á, mà nay ảnh về nè. Gì vậy cha? Mày nhắc cái gì mày nhắc lớn lên coi. Cái bà mới nhắc bà mới ngồi bắt cười bắt chà bà lết ở trong kia rồi nghe cái gì. Bà nội cha tao giết con nhắc tuồng này trời. Mày tao chuột nút nữa với mày nè. Thôi hát đâu của anh đi. Ờ thì tới giờ em vô giọng cổ đó em. Em ơi ơi, vô giọng cổ đi em, thuộc chết liền. Chụp cái gì trời Phật ơi.